Cái bơm xăng này không đạt tiêu chuẩn nữa nhá, phải thay cả bơm xăng thôi. Đây mặc dù đã vừa thay cái chuột này vào rồi nhưng mà vẫn không được nhá. Và vì cái áp của nó đang thiếu này, đó chết máy luôn. Và chúc tuổi mèo gái luôn theo, và chúc tuổi muội gái bao nuôi. Sau khi mà mình đã thay cái tổng bơm này vào rồi thì áp bơm đây đạt chuẩn luôn nhé. Thay hết tổng bơm này vào nhé, thay hết cả cái tổng bơm này vào. Bây giờ máy đang nổ ra kia. Vậy chiếc xe đã ok nhé. Xe sửa xong rồi, khách trên lấy xe vẫn đang nổ ralenti đây nhé.